Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về sự thật trò chơi mắt cáo. Bạn có thể nhìn thấy thế giới bên kia. Trò chơi mắt cáo là một truyền thuyết tâm linh tồn tại ở nhiều nền văn hóa và được kể lại qua nhiều thế hệ. Trong trò chơi này, người chơi sẽ dùng hai tay để tạo thành một biểu tượng, thường là hình tam giác hoặc vòng tròn, rồi nhìn qua nó với niềm tin rằng họ có thể nhìn thấy thế giới bên kia, một thế giới mà con người bình thường không thể nhìn thấy được. Không có một quốc gia cụ thể nào được ghi nhận là nơi khởi nguồn chính xác của trò chơi này, vì truyền thuyết liên quan đến việc nhìn thấy thế giới siêu nhiên qua các biểu tượng hoặc nghi thức tồn tại trong rất nhiều nền văn hóa khác nhau, có thể là từ Nhật Bản. Trò chơi mắt cáo là sự kết hợp giữa các yếu tố nhân gian và mê tín phổ biến, xuất phát từ nhu cầu con người muốn tìm hiểu và khám phá thế giới bí ẩn, vượt ngoài tầm kiểm soát và hiểu biết của chính mình. Sau đây là cách thực hiện nghi thức. Đầu tiên cần một người chơi chính, hai bàn tay. Chúng ta có thể bắt đầu nghi thức bất cứ thời gian và thời điểm nào. Đầu tiên, đưa hai tay lên trước mặt. Trên mỗi bàn tay, uốn cong ngón giữa và ngón ranh về phía lòng bàn tay. Sau đó, đưa ngón tay cái lên chạm vào chúng. Hai bàn tay của bạn phải giống như đầu của một con cáo. Giữ các ngón tay của bạn ở vị trí đó. Xoay bàn tay phải của bạn ra ngoài, tức là ngón trỏ phải di chuyển ra khỏi cơ thể. Sao cho lòng bàn tay phải hướng lên trên. Bây giờ, một lần nữa, giữ các ngón tay của bạn ở vị trí đó. Xoay nhẹ bàn tay trái về phía bạn, tức là ngón trỏ phải hướng về phía cơ thể, sao cho mu bàn tay hướng lên trên. Tiếp tục giữ các ngón tay ở vị trí hiện tại, ngón giữa và ngón áp út chụm vào nhau bằng ngón cái. Nhẹ nhàng đan hai bàn tay lại vào nhau, sao cho ngón trỏ của bàn tay phải ở dưới ngón út của bàn tay trái và ngón út của bàn tay phải của bạn ở bên dưới ngón trỏ của bàn tay trái. Nếu bạn thành công, cửa sổ sẽ hoàn tất. Giữ nguyên sự sắp xếp này, đưa hai tay lên trước mặt và đọc câu chú sau. Mishiya Munoka, Shotao Irawase, Keshiya Munomoka. Sau khi đọc lời thỉnh, nhìn qua cửa sổ được tạo thành bởi các ngón tay của bạn. Hãy nhìn thật cẩn thận. Bạn đã nhìn thấy gì? Nếu bạn không thấy gì khác thường, tất nhiên không có linh hồn nào hiện diện. Để đóng cửa sổ, hãy thả tay ra. Bạn có thể thử vào một thời điểm khác hoặc ở một địa điểm khác nếu như bạn muốn. Nếu bạn thấy thứ gì đó không nên thấy ở đó, thì hãy ghi lại điều đó. Sau đó nhả tay ra và ngay lập tức, đừng lơ đễnh. Tốc độ là điều rất quan trọng. Hãy thả tay ra ngay lập tức khi thấy thứ đó. Một khi bạn đã buông tay và đóng cửa sổ, bạn có thể tiếp tục cuộc sống của mình. Nhưng hãy biết điều này, việc đóng cửa sổ sẽ không làm biến mất thứ mà bạn đã nhìn thấy. Sau đây là những chú ý mà chúng ta phải tuân theo. Nếu tại bất kỳ thời điểm nào bạn cảm thấy khó chịu hoặc đau, hãy thả tay ra và chấm dứt nghi lễ. Đừng làm tổn thương chính mình khi cố gắng chơi. Không nhìn qua khe tay do người khác làm. Nếu thấy bất kỳ thứ gì đó qua khe tay, bạn phải đóng khe tay ngay lập tức. Nếu bạn không tuân theo những nguyên tắc này, bạn sẽ nhận phải một điều bất lợi hoặc một lời nguyền gì đó. Và tuyệt đối phải tuân theo những nguyên tắc này. Và trước khi nhìn, hãy chắc chắn rằng bạn thật sự muốn thấy một điều gì đó đặc biệt. Đôi khi, không biết vẫn tốt hơn. Trong rất nhiều hệ thống tín ngưỡng, mắt được coi là biểu tượng quan trọng của sự thấu thị, khả năng nhìn thấy những điều ẩn giấu mà thường được liên kết với việc nhìn thấy các linh hồn, thực thể siêu nhiên hoặc các chiều không gian khác. Đặc biệt, khái niệm con mắt thứ ba được nhắc đến trong các tôn giáo như Ấn Độ giáo và Phật giáo, nơi nó đại diện cho giác quan tâm linh, giúp con người nhận thức những điều vượt qua giới hạn của mắt thường. Trong trò chơi mắt cáo, việc sử dụng tay để tạo thành biểu tượng và nhìn qua đó có thể mang ý nghĩa biểu tượng cho việc mở con mắt tâm linh, giúp người tham gia tiếp cận với thế giới linh hồn hoặc các hiện tượng siêu nhiên. Mắt ở đây không chỉ là một giác quan đơn thuần,
mà còn là cách để kết nối với thực tại mà con người không thể thấy bằng cách nhìn thông thường. Cáo là một loài động vật xuất hiện trong nhiều nền văn hóa và được coi là biểu tượng của sự thông minh, tinh ranh và đôi khi liên quan đến yếu tố huyền bí. Sự hiện diện của cáo trong các câu chuyện nhân gian và truyền thuyết thường thể hiện qua hai yếu tố chính: khôn ngoan và kết nối với thế giới siêu nhiên. Dưới đây là một số ví dụ cụ thể về cách mà cáo được liên kết với thế giới tâm linh trong các nền văn hóa khác nhau. Trong văn hóa Nhật Bản, Kitsune được coi là một sinh vật huyền bí có khả năng biến đổi thành người, thường là phụ nữ, và sử dụng phép thuật để thực hiện các hành vi siêu nhiên. Kitsune được coi là một loài yêu tinh có khả năng liên lạc với thế giới linh hồn và đôi khi đóng vai trò là sứ giả của các vị thần, đặc biệt thần Inari và thần lúa. Trong nhiều câu chuyện, Kitsune có thể nhìn thấy và tương tác với thế giới siêu nhiên, khiến nó trở thành biểu tượng lý tưởng cho việc kết nối giữa con người và thế giới tâm linh. Do đó, khi trò chơi được đặt tên là mắt cáo, có thể ám chỉ sự tinh quái và khả năng nhìn thấu thế giới siêu nhiên mà Kitsune đại diện, khiến người tham gia tin rằng họ có thể nhìn thấy linh hồn hoặc những thực tại khác nhau khi tham gia vào trò chơi. Ở châu Âu, đặc biệt trong thời kỳ Trung Cổ, cáo thường được xuất hiện trong các câu chuyện về phép thuật và phù thủy. Cáo thường được miêu tả là một sinh vật thông minh và tinh ranh, có khả năng lừa dối con người hoặc dẫn dụ họ vào thế giới bí ẩn. Các câu chuyện nhân gian thường được kể rằng cáo có thể liên hệ với các thế lực siêu nhiên, thậm chí là làm việc với các phù thủy, và sở hữu khả năng nhìn thấu thực tại khác mà con người không thể nhìn thấy. Trong văn hóa Trung Quốc, hồ ly tinh, cáo chín đuôi là một sinh vật ma thuật nổi tiếng có khả năng biến hình và sử dụng phép thuật. Nó được cho là có khả năng tương tác với thế giới tâm linh và đôi khi dùng phép thuật để đánh lừa hoặc quyến rũ con người. Cáo trong văn hóa Trung Quốc không chỉ là một sinh vật bình thường mà còn là hiện thân của các yếu tố siêu nhiên, có thể nhìn thấy và sử dụng sức mạnh từ thế giới bên kia. Cách thực hiện trò chơi sử dụng tay để tạo ra hình tam giác hoặc vòng tròn và nhìn qua nó có thể liên quan đến các nghi thức cổ xưa hoặc ma thuật, nơi mà các cử chỉ hình dạng được sử dụng để gọi hồn hoặc kết nối với thế giới siêu nhiên. Các biểu tượng hình học, đặc biệt là tam giác hoặc vòng tròn, trong nhiều hệ thống tâm linh thường được coi là sức mạnh đặc biệt, có thể bảo vệ hoặc mở ra cánh cửa với thế giới khác. Trong nhiều nghi thức tâm linh, việc sử dụng hình học và cử chỉ bằng tay đóng vai trò quan trọng trong việc kích hoạt sức mạnh siêu nhiên. Trò chơi mắt cáo với việc tạo hình bằng tay và nhìn qua nó dường như là một dạng nghi thức đơn giản nhằm mục đích tạo điều kiện cho người tham gia có thể kết nối với thế giới khác. Trò chơi mắt cáo là một sản phẩm của truyền thuyết nhân gian, kết hợp với các yếu tố tâm linh và văn hóa từ nhiều nền văn hóa khác nhau. Cáo với vai trò là một sinh vật tinh ranh và mối liên kết mạnh mẽ với thế giới siêu nhiên trong rất nhiều truyền thuyết, trở thành biểu tượng hoàn hảo cho trò chơi này. Mắt cáo đại diện cho sự kết hợp giữa khả năng nhìn thấu thực tại và ẩn giấu sự khôn ngoan tinh tế của cáo, từ đó tạo thành một trò chơi huyền bí nơi mà con người có thể tìm cách tiếp cận với thế giới linh hồn. Bạn đã thấy gì? Đó là video của ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.